Il y a deux volets au traitement de la fibrillation atriale. Le premier volet, c'est la prévention du risque de l'AVC. Pour ça, on va donner un traitement anticoagulant à la plupart des patients. Le deuxième volet, c'est le traitement rythmique. Pour ça, on peut soit donner des médicaments, soit pratiquer une intervention qui est une ablation qui consiste à prévenir le risque de récidive ou même d'arrêter l'arythmie. Par ailleurs, la fibrillation atriale est souvent intriquée dans beaucoup d'autres pathologies. Il y a de nombreuses pathologies avec des facteurs de risque, comme l'hypertension artérielle, le diabète, les apnées du sommeil. Et donc toutes ces pathologies doivent être intégrées dans le traitement pour pouvoir réussir à la traiter de façon pérenne. Il faut non seulement traiter l'arythmie, mais aussi traiter tous ces facteurs de risque. Rung nhĩ là một bệnh lý của chuyên khoa tim mạch và bệnh nhân thường là nơi đến đầu tiên là tim mạch. Tất nhiên ở đây thì chúng tôi sẽ kết hợp điều trị liên các chuyên khoa, có sự hội chẩn và trao đổi giữa các chuyên khoa bao gồm có tim mạch, nội thần kinh, rồi nội tiết, các khoa về xét nghiệm. Với những cái trường hợp rung nhĩ thì chúng tôi phối hợp với các bác sĩ nhiều chuyên khoa. Ở phía labo của chúng tôi thì chúng tôi sẽ làm thế nào để cung cấp và hỗ trợ các bác sĩ cho ra những cái kết quả xét nghiệm cận lâm sàng mà nhanh nhất, chuẩn xác nhất để trong cái việc mà chẩn đoán và theo dõi điều trị. Một trong những nguyên nhân mà gây ra bệnh rung nhĩ thì là bệnh lý tuyến giáp, thì chính vì vậy bệnh nhân trong quá trình nằm viện cũng được kiểm tra đánh giá các bệnh lý về tuyến giáp như cường giáp Basedow. À l'hôpital français de Hanoï, on a une équipe médicale qui va pouvoir prendre en charge globalement le patient dans son entièreté, à la fois pour pouvoir prendre en charge les troubles du rythme, mais aussi toutes les comorbidités du patient. C'est vraiment un travail d'équipe. À l'hôpital français de Hanoï, les médecins sont en formation continue pour pouvoir être toujours à la pointe de la technique. Bệnh nhân nằm viện và bệnh nhân đến với chúng tôi thì sẽ được phát hiện và xử lý toàn diện và đồng bộ cho bệnh nhân, đem lại cái hiệu quả điều trị tốt nhất cho người bệnh. Notre mission est de vous donner un cœur en bonne santé.